8TG20 bên em nha các bác. Tại vì mấy cái em này nó là sử dụng cái bình xăng tráng ga á, cho nên là nó rất là khó xài, cho nên là bên em nó độ lên cái bình xăng chế 2 kim cho mình, cho nên là giá của nó là 1.190.000 nha các bác. Tại vì bên em chưa có dọn á, cho nên là các bác nhìn mấy cái máy nó hơi cũ. Nếu mà các bác nào mà mua thì bên em sẽ dọn lại hoặc là sạch sẽ đẹp đẽ cho các bác luôn nha. Các bác mình mua mấy cái em này về để mình đi phát vườn đồ á, phát bờ phát món nữa thì rất là ok luôn nha. Mấy cái em này nằm khoảng tầm 30 ly nha các bác, nhưng mà nó rất là ok luôn nha. Bác nào mà mua hàng bên em thì bên em sẽ bao ship cho các bác tặng kèm 5 món phụ tùng luôn nha. Bác nào mà cần thì liên hệ bên em để mua hàng liền nha.